Rồi, bộ số 8. Bộ này thì em bán là máy ống pin đóng mới 5AH cell LG, cell LG bóc máy và một sạc adapter, giá là 1.700.000. Mã của nó là AZ7544. Anh em xem trên tem giúp em dùng cái tem. Hàng này made in Japan. Đấy, đây là cái tem của nó, tem bên này. Hàng còn đấy là mới đẹp, cao su liền là không bị rách chỗ nào luôn. Có 2 cấp độ chỉnh lực nhanh chóng, cấp độ chậm, cấp độ nhanh, tắt chức năng này. Điều tóc này, thắng, đảo chiều, máy, ngoại hình máy. Vỏ pin này vỏ pin zin, mạch zin luôn nhé. Em chỉ đóng pin mới và ghép sạc adapter vô, nó cũng nhận được sạc zin 81 luôn. Rồi bộ này là 1.700.000. Rồi cây số 9, cây này em bán thân máy. Nếu mà anh em nào cần pin sạc thì liên hệ em, số điện thoại ở góc trái màn hình. Cái này Makita 137 14V, hàng made in Japan. Nhưng mà cái vỏ của nó xấu quá nên là em thay cái vỏ mới chính hãng luôn nè. Cái tem này là tem in mới nhé, tem đi theo vỏ. Tem này tem với vỏ là hàng mới, còn trong ruột là hàng bãi. Cây này thân máy là 1.800.000. Vỏ mới thì không cần phải quay gì nhiều đâu. Có chữ BL còn mới này. Tắt chức năng nhé. Cây này có 4 cấp chỉnh lực, nút đèn và có báo pin. Báo pin ở đây. Cây này sắp hết rồi. Đây. Máy này zin nguyên bản luôn nhé. Đấy. Okay. Cục pin này sắp hết rồi. Cây này thân máy là 1.800.000 nhé.